Nắng nóng 40 độ C mà nhà nước thì lại khuyến mãi cho người dân cắt điện cả nước luôn. Và mỗi một khi cắt điện thì đúng là cực hình nếu mà chúng ta không có cái quạt. Và cái giải pháp của người dân đó là chúng ta đi mua quạt tích điện. Và chúng ta đi mua quạt tích điện vào cái thời điểm này thì quạt nó khan hiếm và giá cả nó đẩy lên rất cao luôn. Và chúng ta mua mà chúng ta không biết được là chúng ta nên mua quạt với những cái tiêu chí như thế nào, thì dẫn đến là chúng ta mua phải những cái quạt không như mong muốn, nhưng mà tiền thì đắt và chúng ta đang ném tiền qua cửa sổ. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn những cái vấn đề, và trước khi mua quạt tích điện các bạn hãy xem kỹ cái video này thì đảm bảo với các bạn rằng các bạn sẽ mua được cái quạt tích điện ưng ý cho gia đình mình. Ok, chúng ta hãy cùng bắt đầu video. Cái vấn đề thứ nhất đó là mọi người không quan tâm tới cái mục đích sử dụng của gia đình mình là cái gì. Và khi mà mọi người không quan tâm tới cái mục đích sử dụng ấy thì mọi người cứ ra cửa hàng, cứ thấy cái quạt nào nó giá rẻ thì các bạn mua. Và khi mà các bạn mua về xong rồi thì nó lại không phù hợp với cái mục đích sử dụng. Ví dụ nếu như mà các bạn sử dụng cho một người thì chúng ta có thể mua những quạt nó nhỏ nhỏ như này thôi để cho nó tiết kiệm điện. Còn nếu mà sử dụng cho nhiều người hoặc là cần mát nhiều thì chúng ta sẽ cần phải những cái quạt nó to lớn hơn. Và to lớn hơn thì đồng nghĩa với việc pin của nó phải có cái dung lượng lớn hơn thì nó mới cho cái thời gian sử dụng lâu hơn. Và như thế thì đồng nghĩa với việc là tiền nó sẽ tăng giá thành lên. Và cũng có những cái quạt là quạt hộp dạng nhỏ như thế này, cũng có những quạt là quạt bàn, cũng có những quạt là quạt đứng. Đối với quạt tích điện thì nó đều có các cái loại như vậy. Do đó các bạn phải xác định rõ ràng cái mục đích sử dụng của gia đình mình là như thế nào thì các bạn sẽ mua cho gia đình mình nó phù hợp với cái túi tiền và nhu cầu sử dụng của mình. Cái vấn đề thứ hai đó là mọi người không quan tâm tới cái công suất của quạt và cái thời gian sử dụng pin. Cái công suất của quạt là nói lên cái quạt đấy nó cho ra gió mạnh hay gió yếu. Đối với gia đình nào mà nóng bức quá hoặc là những cái người nào nó hơi béo phì một chút, cần phải cái lưu lượng gió nó lớn thì các bạn hãy mua cái công suất nó lớn một chút. Còn đối với người bình thường thì chúng ta mua cái công suất nó vừa phải đủ đáp ứng thôi. Bởi vì công suất càng thấp thì cái tiêu thụ pin nó càng ít và thời gian sử dụng nó càng lâu. Và cái vấn đề nữa đó là các bạn cần lưu ý về cái thời gian sử dụng pin. Thì thông thường các cái quạt mà nhà sản xuất bán trên thị trường ấy, họ đều để cái thời gian sử dụng pin khi mà sạc đầy là bao nhiêu tiếng. Thì các bạn lưu ý là chúng ta mua cái quạt cũng phải cố gắng tối thiểu nó khoảng 8 cho tới 10 tiếng. Nhưng mà các bạn lưu ý nhé, đối với những cái quạt có những quạt có cái số này 1, 2, 3 chẳng hạn, thì cái thời gian mà nhà sản xuất thường công bố thì là cái thời gian mà các bạn sử dụng cái số mà nhỏ nhất, tức là tiêu thụ công suất ít nhất. Cái vấn đề thứ ba đó là mọi người không quan tâm tới cái động cơ sử dụng trong quạt là cái loại gì. Thì trên thị trường hiện tại thì quạt chủ yếu là có hai cái loại động cơ như sau. Một đó là động cơ có chảy than, ví dụ như hai quạt này là đang sử dụng cái động cơ có chảy than. Đây các bạn nhìn thấy này, động cơ có chảy than. Thì cái động cơ có chảy than nó là cái động cơ nó như thế này các bạn nhé. Đây, nếu các bạn nhìn để ý kỹ vào bên trong ấy thì bên trong nó sẽ có hai cái chổi than ép vào cái cổ góp và nó sẽ quay. Và với cái động cơ có chổi than như này thì trong thời gian sử dụng ấy thì cái chổi than nó sẽ mòn dần và tới khi nào nó mòn hết rồi thì các bạn phải thay cái chổi than đấy, hoặc là các bạn phải thay cả cái động cơ này. Do đó là cái động cơ có chổi than thì cái tuổi thọ của nó sẽ không được cao lắm. Và cái loại thứ hai đó là cái loại động cơ không chổi than thì nó giống như này các bạn nhé. Có nghĩa là sẽ không dùng chổi than, và khi mà không dùng thời gian thì cái tuổi thọ của nó sẽ bền hơn rất nhiều. Do đó nếu các bạn mà muốn sử dụng thời gian dài, năm này qua năm khác, thì các bạn hãy chọn mua những cái quạt mà có động cơ không chổi than các bạn nhé. Cái vấn đề thứ tư đó là khi mà mọi người mua quạt ấy thì mọi người thường thích những cái quạt có thêm nhiều cái option. Ví dụ như là option đó là có thêm cái đèn này, đèn chiếu sáng này, rồi có những quạt thì nó lại có thêm cả radio, đài FM các thứ này. Rồi có những quạt thì nó lại có thêm cả những cái cổng sạc điện thoại các thứ vân vân, rất nhiều thêm option thêm. Tuy nhiên mình khuyên các bạn là nếu như các bạn mua quạt thì mục đích chủ yếu cái quạt nó làm quạt mát cho chúng ta trong trường hợp mà mất điện. Do đó những cái option thêm đấy thì là thực sự là không cần thiết lắm, bởi vì nếu mà có thêm thì nó lại ngốn thêm điện của chúng ta, dẫn đến là cái quạt mát nó thời gian sử dụng nó sẽ ngắn hơn. Cái vấn đề thứ năm đó là mọi người không quan tâm tới cái cách sử dụng cũng như là cái cách bảo quản pin. Thì các bạn biết được rằng là quạt tích điện thì bao giờ bên trong nó cũng sẽ có ắc quy hoặc là pin lithium hay là một cái pin lipo nào đó ở bên trong. Tuy nhiên cái cách sử dụng thông thường của chúng ta ấy, đó là chúng ta cứ cắm quạt vào điện liên tục, đúng không ạ? Và khi nào nó mất điện thì chúng ta
bật nó lên thì nó lại dùng pin, còn khi nào nó có điện thì có khi nó lại dùng điện. Nhưng mà nếu một cái cách sử dụng như thế này là các bạn đang làm cái pin của chúng ta đang xuống cấp rất nhanh. Do đó nếu mà các bạn mua ấy, mình khuyên các bạn hãy chọn những cái quạt nào mà nó có chức năng báo pin, ví dụ nó có đèn báo là còn bao nhiêu % đấy, hoặc là nó có báo dung lượng pin luôn. Và đồng thời những cái quạt đấy nó phải là những cái quạt mà nó có chức năng bảo vệ pin, có nghĩa là khi mà pin nó đầy thì nó tự động nó sẽ ngắt dòng sạc, không sạc tiếp vào pin nữa, hoặc pin nó cạn dưới một cái mức ngưỡng nào đấy nó cũng sẽ tự động nó ngắt, nó không tiếp tục xả pin nữa, thì cái quạt đấy nó mới đảm bảo cái độ bền pin được. Còn cái quạt mà nó không có chức năng bảo vệ pin ấy mà các bạn cứ cắm liên tục ấy thì đây các bạn nhìn thấy chưa, một viên pin này nó bị phồng như này, nó phồng nó chửa to tướng như này này. Đây, nó phồng nó đẩy hết lên như này, thì khi mà pin nó phồng rồi thì cái khả năng tích điện của nó sẽ kém đi rất nhiều, và đồng thời nó có nguy cơ cháy nổ, nên là các bạn hết sức lưu ý nếu mà pin phồng thì các bạn nên bỏ nó đi. Và sau khi sử dụng mấy tháng hè ấy mà các bạn cất đi không sử dụng nữa thì các bạn lưu ý cái vấn đề bảo quản pin như sau. Các bạn hãy sạc pin cho tới khoảng 80% dung lượng pin, sau đó các bạn rút pin, rút ắc quy ra, các bạn sẽ bọc hết tất cả các cái đầu pin lại, ví dụ như cái đầu pin này bọc nó lại, hoặc là các cái cực qua kỳ các bạn bọc kín nó lại, sau đó các bạn sẽ để ở các cái nơi khô ráo để là chúng ta sẽ bảo quản. Và sau khoảng một vài tuần đến 1 tháng thì các bạn sẽ lại lấy ra, các bạn cắm vào để các bạn xả hết pin đi, sau đó các bạn lại sạc lại ở cái mức 80%. Thì như thế đến mùa hè năm sau pin của chúng ta nó còn giữ được dung lượng nhiều nhất. Cái vấn đề thứ 6 đó là mọi người không quan tâm tới cái thương hiệu. Thì thông thường khi mà mọi người đi mua quạt ấy thì các bạn cứ thấy cái quạt tích điện và nó giá rẻ, nó ghi cái thời gian chạy được lâu là các bạn mua. Nhưng mà thực tế các cái quạt trôi nổi ấy, giá rẻ ấy, thì thông thường cái thời gian chạy ấy, nó ghi bao nhiêu cũng được. Ví dụ nó ghi 10 tiếng nhưng mà thực tế khi mà các bạn mua về các bạn chỉ dùng được khoảng 3 đến 4 tiếng thôi. Nên là các bạn mua hàng hãy chọn những cái hàng nó thương hiệu thì cái thông số nó sẽ chuẩn hơn rất nhiều. Một cái vấn đề thứ 7 đó là mọi người không quan tâm tới sử dụng pin trong hay là pin ngoài. Thì thông thường đối với quạt tích điện thì khi mà các bạn mua ấy, thì thông thường bao giờ nó cũng có pin hay ắc quy ở bên trong rồi. Thế nhưng mà yếu điểm của cái loại này đó là giá thành cao, và thứ hai nữa là pin nhanh chai nhanh hỏng. Và khi mà nhanh chai nhanh hỏng các bạn lại phải tốn tiền các bạn mua thêm cái pin mới. Và một cái vấn đề nữa thì cái pin bên trong của nó thì bao giờ nó cũng có một cái dung lượng nhất định, và khi mà hết dung lượng đấy thì coi như là hỏng, không dùng được nữa. Còn đối với quạt mà dùng pin ngoài, đây như quạt này chẳng hạn, pin ngoài thì nó có rất nhiều ưu điểm, đó là giá thành cực kỳ rẻ luôn. Ví dụ như quạt này nó chỉ khoảng trên dưới 100.000 thôi. Và với pin ngoài thì các bạn có thể là dùng bất kỳ một cái pin nào cũng được, ví dụ như ắc quy hoặc là những cái cục pin như thế này, vì pin đồ chơi này mình cũng có thể tận dụng được. Hoặc là nếu như mà nhà các bạn mà có sẵn những cục pin của cái máy khoan điện như này thì các bạn có thể tận dụng luôn những cái cục pin của cái máy khoan điện này là chúng ta sẽ dùng được. Bởi vì thực tế các bạn dùng trong mùa hè thì cũng chỉ dùng mấy ngày mùa hè khi mà mất điện thôi. Còn lại cả một năm trời có mấy khi dùng đến quạt tích điện đâu. Nếu mà chúng ta mua thêm cái pin hoặc là mua cái quạt tích điện có sẵn pin ấy thì nó cực kỳ lãng phí. Pin để lâu thì nó cũng nhanh hỏng nhanh chai thôi. Nên là nếu các bạn đã có sẵn rồi thì các bạn tận dụng luôn. Các bạn không dùng quạt nữa thì các bạn lại dùng máy khoan. Và đối với những cái pin máy khoan như thế này thì các bạn sẽ mua thêm những cái đế nha, trên thị trường có bán nhé. Bạn mua đế như này và lập tức là chúng ta đã lấy được hai đầu ra. Tuy nhiên đối với những cái pin máy khoan này cái điện áp nó hơi cao, nó 20V, nên là các bạn sẽ cần mua thêm một cái mạch hạ áp xuống để cho nó phù hợp với cái quạt của chúng ta. Đây ví dụ như mình sẽ cho các bạn này, sẽ thấy này, đây là pin máy khoan này. Đấy, nó quay rất mạnh luôn. Bởi vì cái pin nó 20V này, còn đây là ắc quy xe máy này 12V này thì nó phù hợp với cái quạt này. Quay luôn, ok luôn. Thông thường thì các bạn cứ chơi các quy xe máy này, và nhà ai có xe máy rồi các bạn chỉ cần xuống, các bạn mở cái cốp xe máy ra, các bạn câu cái dây từ ắc quy này ra. Và các bạn lưu ý các bạn muốn để cả đêm hay để cả ngày cũng được. Chỉ cần các bạn nổ xe máy, nổ ga ganti, các bạn mua xăng đổ vào, nổ ga ganti thì các bạn ngủ cả ngày vẫn có quạt mà chạy các bạn nhé. Các bạn thấy nó tiện hơn rất nhiều luôn. Trong khi đấy các bạn chỉ cần tốn thêm một ít tiền xăng thôi, thay vì tốn đến hàng trăm nghìn, hàng triệu bạc mua thêm pin xong nó dùng được 1 năm, đến năm sau nó chai lại phải mua pin khác. Rồi thì vừa rồi mình cũng vừa chỉ cho các bạn 7 cái vấn đề khi các bạn mua quạt tích điện dẫn đến là tiền mất tật mang. Thì tóm lại, và nếu như các bạn mà có tiền thì mình khuyên các bạn cứ mua những cái hàng xịn, những cái quạt mà nó có thương hiệu, tiền triệu.
các bạn mua và các bạn lưu ý cái cách sử dụng đúng cách cho mình thì đều rất chi là ok các bạn nhé. Còn nếu mà các bạn không có điều kiện và đại đa số dân của chúng ta không có điều kiện thì mình vẫn khuyên các bạn nên ưu tiên những cái quạt giá rẻ, mà cái quạt mà sử dụng pin ngoài như này thì nó sẽ hợp lý hơn rất nhiều. Bởi vì quạt như này các bạn vừa rẻ này mà các bạn có thể tận dụng tất cả các cái nguồn thiết bị pin ở trong gia đình của chúng ta, các bạn có thể sử dụng được hết. Và nhất là cái xe máy, nếu các bạn muốn sử dụng dài lâu thì các bạn sử dụng bật cái xe máy lên thì các bạn sử dụng cả ngày cũng được, ăn đứt luôn cái quạt tích điện có sẵn pin. Rồi, hy vọng qua cái video rồi sẽ giúp ích cho các bạn chọn lựa cho gia đình mình một chiếc quạt tích điện phù hợp với túi tiền và đáp ứng được cái nhu cầu sử dụng. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong cái video sau.